Tiếng khóc của đứa trẻ vang lên trước túp lều. Sakina ôm con gái nhỏ của mình, cố gắng dỗ dành bé nín khóc. Hôm nay họ lại chuẩn bị đi tìm việc. Điều này đã trở thành hiện thực mà họ phải đối mặt mỗi ngày. Để duy trì cuộc sống, họ phải không ngừng nỗ lực làm việc. Tiếng khóc của em gái và tiếng khóc mè nheo của Roya đan xen vào nhau. Người mẹ vừa dỗ dành con gái nhỏ, vừa phải an ủi Roya. Mặc dù Roya đôi khi cũng hay khóc nhè, nhưng cậu bé cũng có mặt hiểu chuyện. Cậu bé cũng chủ động giúp mẹ dỗ em. Điều này cũng khiến cậu bé trở nên đáng yêu và chân thật hơn. Gió núi hôm nay thổi nhẹ nhàng. Sakina đang thực hiện những công đoạn chuẩn bị cuối cùng, đảm bảo mọi thứ đều được sắp xếp ổn thỏa. Cô ấy đóng cửa túp lều lần nữa, chuẩn bị bắt đầu chuyến đi của ngày hôm nay. Tiếng khóc của con gái nhỏ vẫn không ngừng, tìm kiếm sự yêu thương và che chở từ mẹ. Roya dang rộng vòng tay, khao khát được mẹ ôm. Người mẹ bảo cậu bé đi trước một đoạn. Sakina lẩm bẩm trong miệng. Cô ấy đang cầu nguyện, cô ấy biết rõ cuộc sống đầy rẫy thử thách, nhưng cô ấy vững tin vào niềm tin, mong có thể vì cô ấy và các con mà tạo dựng một tương lai tốt đẹp hơn. Người mẹ cõng Roya trên lưng, họ đi trên con đường núi quen thuộc. Con đường núi này đã là lối đi làm quen thuộc của họ nhiều lần. Đây là những thử thách lặp đi lặp lại, những khó khăn chồng chất, những quyết tâm không ngừng. Vì cuộc sống, vì con cái, họ dũng cảm tiến về phía trước. Sakina dẫn hai đứa con lại đến trang trại nơi họ đã từng hái dưa chuột lần trước. Họ xem liệu có nông sản nào khác cần được thu hoạch không. Sakina chào hỏi chủ trang trại. Chủ trang trại chào đón cô ấy. Ông biết Sakina đến để làm việc. Hôm nay, trang trại phải thu hoạch cà chua chín. Đây là nhiệm vụ của Sakina. Giống như trước đây, người quản lý đưa cho cô ấy một cái rổ. Cô ấy đặt bọn trẻ ổn định trước, sau đó lại lao vào công việc đồng áng. Sakina bắt đầu công việc của mình, hái những quả cà chua chín. Trang trại này cũng được coi là khá lớn trong vùng. Mặc dù điều kiện địa lý khá khắc nghiệt, nhưng chủ trang trại đã áp dụng một loạt các kỹ thuật trồng trọt phù hợp với địa phương, trồng ra nhiều loại cây trồng phổ biến. Để quản lý trang trại này, chủ trang trại đã thuê một số lao động, bao gồm cư dân địa phương và công nhân thời vụ, để đảm bảo công việc nông nghiệp của các mùa đều diễn ra suôn sẻ. Lần này, Roya tỏ ra khá trưởng thành và ngoan ngoãn, tập trung chăm sóc em gái, để người mẹ có thể toàn tâm toàn ý vào công việc, kiếm được khoản thu nhập ít ỏi để duy trì cuộc sống của họ. Chỉ một lát sau, cô ấy đã hái được 2 giỏ cà chua. Cô ấy mang những quả hái được ra đặt ở vệ đường. Đặt cà chua xuống, cô ấy đi đến chỗ con gái nhỏ xem cô bé thế nào rồi.
Mặc dù cuộc sống đầy rẫy khó khăn, nhưng Sakina vẫn cố gắng. Vừa làm việc vừa chăm sóc con cái. Sự kiên cường của tình mẫu tử và sự ấm áp luôn đồng hành cùng gia đình này. Sakina tiếp tục công việc hái lượm của mình. Mặc dù công việc này tương đối nhẹ nhàng, nhưng dù sao cũng chỉ là hái cà chua. Thu nhập kiếm được từ công việc này là rất ít ỏi. Công việc nông nghiệp ở vùng cao nguyên Iran thường không được trả công cao, bị giới hạn bởi lượng có thể hái được. Hơn nữa, lao động thời vụ, giá nông sản cũng bị ảnh hưởng bởi biến động thị trường. Do đó, Sakina cũng phải không ngừng nỗ lực làm việc mới có thể miễn cưỡng duy trì cuộc sống. Cô ấy lại bắt đầu bế con gái nhỏ và hái. Mặc dù điều này khiến công việc trở nên khó khăn hơn, nhưng cô ấy không có cách nào tốt hơn. Cô ấy phải cố gắng hết sức để đối phó với tất cả những điều này. Sakina giữa vai trò người mẹ và thân phận người lao động, cố gắng cân bằng. Cô ấy kiên cường bất khuất vì tương lai của các con. Cô ấy sẽ không dễ dàng từ bỏ. Khi việc hái lượm tiếp diễn, số lượng cà chua có thể hái được dần dần giảm đi. Sakina không ngừng tìm kiếm, chọn ra những quả cà chua đã chín. Một lát sau, họ lại hái được 2 giỏ cà chua nữa. Sakina gọi chủ trang trại đến. Họ đã hoàn thành công việc hái lượm hôm nay. Trên mặt đất đặt 4 giỏ cà chua chín. Sakina nói với chủ trang trại rằng do cà chua chưa chín hết, nên họ chỉ có thể thu hoạch được 4 giỏ cà chua này. Chủ trang trại bắt đầu thanh toán tiền công hôm nay và cảm ơn công việc 2 ngày của họ. Mặc dù tiền công không nhiều, nhưng cô ấy vẫn biết ơn mà nhận lấy tiền công. Khoản thu nhập ít ỏi này sẽ tiếp tục hỗ trợ cuộc sống của họ. Ba mẹ con tiếp tục đi trên con đường núi dẫn về túp lều. Mặc dù công việc một ngày đã kết thúc, nhưng họ biết sau này vẫn cần tiếp tục đi làm. Gánh nặng cuộc sống vẫn còn rất nặng nề. Đối với Roya, tảng đá này gần như trở thành một ngọn núi. Cậu bé nhìn sang người quay phim bên cạnh, ánh mắt lộ vẻ cầu cứu. Người quay phim lại một lần nữa ra tay giúp đỡ, giúp cậu bé vượt qua chướng ngại này. Họ trở về túp lều nhỏ, kết thúc một ngày đầy thử thách gian nan. Roya cầm que diêm, chuẩn bị đốt lửa đun nước pha trà. Tuy nhiên, cậu bé vẫn chưa thành thạo lắm. Con gái nhỏ nằm trên nệm. Mỗi khi có người đến gần cô bé, trên mặt cô bé lại nở một nụ cười. Sự đáng yêu và ngoan ngoãn của cô bé khiến người ta không khỏi cảm thấy ấm áp, đặc biệt là trong môi trường cuộc sống đầy thử thách này. Hoàng hôn buông xuống, từ từ đổ ánh sáng cuối cùng của nó khắp túp lều. Roya cầm một cái nồi, lại đến lúc chuẩn bị bữa tối rồi. Sakina lấy ra một ít trứng, chuẩn bị cho bữa tối này. Trứng rán,
gần như đã trở thành bữa ăn hàng ngày của họ. Chào mẹ. Không không. Không bị đánh, Roya cầm một miếng ván gỗ, hớn hở bắt đầu chơi đùa. Cậu bé coi miếng ván như một chiếc điện thoại, bắt đầu giả vờ nói chuyện với một người không có thật, cứ như thật sự đang trò chuyện với một người bạn đặc biệt vậy. Đây là niềm vui tuổi thơ ngây thơ của cậu bé. Đây là đây. Trong gia đình nhỏ giản dị của họ, trứng là một lựa chọn thực phẩm tương đối rẻ và giàu dinh dưỡng. Mặc dù thu nhập của họ ít ỏi, nhưng trứng là một trong những nguyên liệu mà họ có thể chi trả. Nó không chỉ cung cấp protein cần thiết, mà còn là một món ăn đơn giản và ngon miệng. Chẳng mấy chốc, trứng rán đã sẵn sàng. Lại đến lúc ăn bữa tối rồi. Đây là khoảnh khắc sau một ngày làm việc vất vả, dùng bữa tối đơn giản mà ngon miệng để xua tan mệt mỏi và đói khát. Trong bữa ăn, Roya lại nảy sinh mong muốn được ôm em gái. Cậu bé có lẽ muốn cảm nhận vòng tay ấm áp đó, muốn giúp mẹ chăm sóc em gái nhỏ của mình. Tuy nhiên, cậu bé vẫn cần thời gian và cơ hội để trưởng thành. Ha ha ha. Sau bữa tối, người mẹ dọn dẹp bát đĩa. Roya cầm một cái thìa, cố gắng cạo những mảng thức ăn dính ở đáy nồi. Trong gia đình họ, bất kỳ chút thức ăn nào cũng là nguồn tài nguyên quý giá. Trong hoàn cảnh khó khăn, họ đã học được cách tiết kiệm và biết ơn, cố gắng sống tiếp. Roya bắt đầu giúp mẹ rửa bát đĩa sau bữa tối. Mặc dù đôi khi cậu bé cũng có cảm xúc, nhưng nhìn chung, cậu bé là một đứa trẻ ngoan ngoãn và hiểu chuyện. Trong môi trường sống khó khăn này, Roya phải sớm học được trách nhiệm và sự đoàn kết. Ha ha. Ha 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 ha. Roya ngồi trên đất đun nước. Người mẹ hỏi cậu bé có nhớ bà không? Họ đã ra ngoài được 11 ngày rồi, rời xa môi trường quen thuộc và người thân. Họ ngồi trước túp lều chuẩn bị thưởng thức trà. Trong làn hơi ấm của trà, họ nhìn về tương lai, với ý chí kiên cường và sự hỗ trợ lẫn nhau để đối phó với mọi thử thách của cuộc sống. Đây là cuộc sống kiên trì, không ngừng nghỉ. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thấy hay hãy like, subscribe kênh để mình có động lực ra thêm nhiều video hơn nữa nhé.